Hello, xin chào tất cả các bạn. Lâu lắm luôn rồi mình mới làm video. Tại vì thời gian gần đây mọi người là mình tập trung để ôn luyện thi bằng lái xe. Thì rất là may mắn thì mình đã đạt kết quả tốt. Thì đây là bằng lái xe của mình nè mọi người ơi. Thì mình thi là hạng B2 á mọi người. Thì năm nay á, khá là gắt gối là tại vì có thêm một cái phần thi mô phỏng nữa, cho nên là mình đã học bài rất là vất vả luôn. Nhưng mà rất là may mắn là đã vượt qua kỳ thi này, cũng như là những cái dự định trong năm 2022 này của mình cũng đã thực hiện, gọi như là hoàn tất luôn á mọi người. Mọi người thì bây giờ mình đã thay đồ nè các bạn. Thì bây giờ mình sẽ vô xe để mình chỉ cho các bạn xem á, là những cái cần lưu ý mà mình đi cái phần thi sát hạch cho các bạn. Thì cái này là xe số tự động cho nên nó sẽ có một chút khác biệt, nhưng mà thì mình chỉ cho các bạn những cái cơ bản thôi. Thì đầu tiên á, lên xe là cái việc đầu tiên chắc chắn là mình phải thắt dây an toàn, lúc nào cũng phải nhớ cái này nha các bạn. Sau đó thì các bạn phải chỉnh lại ghế, tại vì cái ghế thì sẽ cũng như là nó sẽ khác nhau, ví dụ như nhiều người chân ngắn, nhiều người chân dài, nhiều người cao, nhiều người thấp nữa. Thì cái chỉnh ghế đa số các xe thì nó sẽ có cái móc ghế này các bạn. Thì đây là chỉnh ra phía sau nè, cái này lên phía trước nè. Đó, thì các bạn chỉnh làm sao cho cái chân của mình á, cái chân của mình có thể đạp vô chân thắng và chân ga, ví dụ như vậy. Với là đạp cho nó cứng luôn nha các bạn, chỉnh làm sao đạp cho nó cứng luôn. Và bên đây là chân thắng. Thì nếu mà số sàn thì nó sẽ có một bên đây là chân côn. Thì đó, thì tiếp theo một cái điều phải nhớ nữa là như thế nào ta, là chỉnh gương. Thì đây là cái nút chỉnh gương nè mọi người, đây là nút chỉnh gương. Thì các bạn bật xuống như vậy thì cái gương nó sẽ đi ra. Đó, thì khi mà các bạn quay á, các bạn cầm cái núm này nè mọi người, thì mọi người quay qua bên đây thì nó sẽ chỉnh cái gương bên phía tay trái của các bạn. Thì các bạn hãy chỉnh nó như vậy nè, bật nó xuống, đó, các bạn thấy cái gương nó chuyển động không các bạn. Đó, thì khi mà trong cái sát hạch đó thì các bạn chỉnh làm sao cho bạn có thể nhìn thấy cái bánh ở phía sau của cái xe luôn, để mình có thể canh được những cái phạch cũng như đóng hơi á. Còn ở ngoài đường á thì các bạn đừng có nên chỉnh như vậy, các bạn chỉnh làm sao cho nhìn thấy cái không gian rộng ở ngoài thôi. Còn sau đó thì bây giờ quay lại cái gương nè, thì ngay chính giữa này là nó khóa lại rồi nè, với là đã khóa bên trái rồi. Thì bây giờ các bạn muốn chỉnh bên phải thì có chữ R, mọi người nhìn thấy chữ R không? Đó, thì các bạn bấm qua đây thì nó sẽ là chỉnh gương bên phía bên tay phải nha mọi người. Thì tiếp theo á, là các bạn phải nhớ là trước khi lên dốc cầu các bạn phải bật xi nhan. Thì đây các xi nhan các bạn bật xuống sẽ là bật xi nhan trái, và bật lên sẽ là bật xi nhan phải. Thì các bạn nhớ là phải bật xi nhan nha mọi người. Và tiếp theo khi lên xe các bạn phải để ý đó chính là cái này nè các bạn, cái hình tam giác này. Thì cái này chính là cái gọi là ưu tiên. Thì khi mà đi trên sát hạch thì sẽ nghe một cái tiếng giống như là khẩn cấp á, thì các bạn phải gọi là cắt con, gọi là thắng lại và bấm cái ưu tiên này. Thì khi mà bấm ưu tiên nó sẽ hiện hai cái dấu hai bên gạch gạch này nè các bạn, là đã bật ưu tiên rồi. Và khi các bạn đã hoàn tất tất cả mọi thứ rồi thì các bạn nhớ là kiểm tra chân con. Có nghĩa là mỗi xe nó sẽ khác nhau, cho nên là mọi người nên kiểm tra chân con, giống như là coi mình có quen với lại chân con không. Tại có nhiều xe khi mà các bạn đập con, các bạn thả ra thì cái xe nó sẽ rần lên rất là mạnh. Nhưng mà những xe đời mới các bạn thì những cái xe đó sẽ không có gần mạnh, thì các bạn sẽ không có nghe được luôn. Như vậy các bạn sẽ xem cái đồng hồ này nè mọi người. Cái đồng hồ này á thì nó sẽ có là từ 0.25 thì các bạn sẽ gần làm sao cho nó đến khoảng 0.5 đền vân nữa này nè các bạn. Thì các bạn sẽ nhả con ga và cho xe chạy lên dốc. Nếu mà nó vẫn không chạy thì các bạn mồi theo miếng ga nữa thì nó sẽ chạy. Đối với phần thi lý thuyết các bạn thì sẽ bao gồm có 600 câu hỏi và được lựa ra là 35 câu. Thì các bạn phải đúng là 32 trên 35 thì các bạn mới đạt được phần thi lý thuyết. Thì để mà đạt được cái phần thi lý thuyết 600 câu hỏi này thì không có cách nào khác là mọi người phải học thôi. Học mỗi ngày, học thật là kỹ và làm 18 đề. Thì nếu mà các bạn làm 18 đề mà có thể đúng được 18 đề từ 34, 35 á, thì chắc chắn là các bạn vô thi thì sẽ đậu thôi. Phần thứ hai đó là phần thi mô phỏng. Thì cái phần thi này thì mới được ra từ năm nay là tháng 6 năm 2022 thôi. Thì đối với phần thi mô phỏng của các bạn thì sẽ gồm có 120 tình huống. Thì các bạn phải đạt được đó là 10 tình huống và được 30 điểm, mình nhớ không lầm là 30 hay 35 gì đó trên 50 thì các bạn mới đậu được. Thì để mà đậu được những cái tình huống ở trong này thì bắt buộc là mình cũng phải học thôi. Thì có rất là nhiều thầy giáo dạy ở trên mạng các bạn về những cái gọi là cái mẹo để thi được cái phần thi mô phỏng này, và mình coi thì mình cũng thấy rất là hay luôn. Nhưng mà được cái là mình không có nhớ, cho nên là mình tự coi, mình tự canh. Nghĩa là mình sẽ làm, ví dụ như là cái chương thứ nhất mình sẽ làm từ hết chương thứ nhất, xong mình cứ làm tới làm lui, làm tới làm lui, rồi mình tự canh góc của mình luôn, thì mình sẽ không có bị quên. Thì mình đã đạt được cái điểm này là 47 trên 50. Còn lý thuyết thì mình nhớ là mình đạt được 34 trên 35.
Thì bây giờ xong 2 cái phần thi này là đã nhẹ cả người rồi các bạn, thì phải xong 2 phần thi này thì mới thấy được cái sân sát hạch. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn qua đến cái bài thi sát hạch mà mình đã đạt được 100/100 nha mọi người. Chân thắng ra, từng tắt nha, tắt đây đúng rồi. Bài thi tiếp theo dừng xe nhường đường cho người đi bộ. Dạ thắng ra. Đây là xe sát hạch nè mọi người, thì ở trên xe nó sẽ có một cái ô, các bạn có thể thấy á, là nó sẽ có số điểm của mình và các bạn có thể nghe được là ví dụ như là bắt đầu hoặc là đến cái điểm gì tiếp theo. Khi mà các bạn lên xe thì các bạn nhớ là giữ bình tĩnh và nhớ 4 điều này để mà thực hiện bài thi của mình một cách tốt nhất nha. Đầu tiên là các bạn nhớ là phải đeo dây an toàn, thắt dây an toàn. Điều thứ hai là các bạn phải chỉnh lại ghế, tại vì đôi khi là mình có thể là người mình nó ngắn hoặc là chân mình nó dài đó, thì các bạn cần phải điều chỉnh lại ghế để cho nó phù hợp với lại cái lái, cái gọi là cái gì ta, cái vô lăng của mình đó các bạn. Thì cái điều thứ ba là các bạn phải chỉnh lại gương, tại vì tầm nhìn của mọi người nó sẽ khác nhau, có người cao có người thấp, thì các bạn phải chỉnh lại gương làm sao cho cái gương các bạn có thể nhìn thấy được cái bánh xe ở phía sau. Tại vì khi mà vô sát hạch thì cái bánh xe phía sau các bạn phải nhìn rất là nhiều luôn, còn khi các bạn đi ngoài đường thì các bạn chỉnh làm sao mà cho các bạn thấy được cái khoảng không gian phía sau càng nhiều càng tốt, tại vì các bạn phải quan sát xe. Nhưng mà còn khi mà chạy ở trong kỳ thi thì nó sẽ cán ống hơi, thì các bạn phải rất là chú ý về bánh sau của xe, thì các bạn chỉnh gương làm sao cho các bạn thể nhìn thấy được cái vị trí của bánh sau xe. Còn điều thứ tư là một cái điều cũng khá là quan trọng ở trong cái bài thi sát hạch, đó chính là cái nút gọi là nút hình tam giác này nè mọi người, gọi là nút ưu tiên. Thì khi mà trong đường chạy cái đường sát hạch thì sẽ có 3 điểm, mà không biết điểm nào thì nó sẽ nghe cái tiếng hú, thì các bạn phải dừng xe lại và bấm ưu tiên, thì các bạn nhớ cái điểm này. Một điều rất là quan trọng mà mình nghĩ là các bạn cũng nên chú ý là bất cứ ở một cái sân tập nào khi mà các bạn lên xe ngồi thì mình nghĩ là các bạn nên quan sát, tại bất cứ một sân tập nào nó cũng sẽ có một cái điểm canh cho các bạn. Ví dụ như là các bạn có thể nhìn bên phía tay trái nè, bên phía tay phải nè, thì các bạn xem người ta có làm dấu cái nào là điểm canh để các bạn để ý, thì các bạn sẽ canh rất là chuẩn và các bạn sẽ vô xa hình cũng rất là chuẩn luôn. Mình thấy đa số là mọi người rất là sợ dốc cầu luôn, và bản thân mình cũng vậy các bạn, mình rất là sợ cái phần thi dốc cầu luôn, tại cái đó là loại trực tiếp luôn, tuột dốc một phát là trừ 25 điểm, một cái là coi như là 100 điểm mà trừ 25 điểm là còn 75 điểm thôi, là loại trực tiếp rồi. Thì khi mà lên dốc cầu một cái điều rất là mình nghĩ rất là lưu ý ở đây mà mình đã làm được đó là mọi người phải giữ bình tĩnh, và khi mà lên dốc cầu cái để mà tránh cái trường hợp là thắt máy xe thì các bạn phải cẩn thận nhất đó là chân con. Thì khi mà các bạn lên xe, khi mà ban sát hạch họ kêu các bạn ra xe thì các bạn sẽ thử trước, có nghĩa là từ cái vạch đi ra cái vạch xuất phát thì các bạn thử cái chân con trước để coi là nó như thế nào, cảm nhận cái con trước. Thêm một lưu ý nữa để tránh là mình sẽ mất điểm quan, mất 5 điểm nha mọi người. Thì sau khi mình hoàn thành bài thi là có nghĩa là mình chạy đến cái phần kết thúc là mình sẽ xi nhan bên phải thì các bạn nhớ là giữ xi nhan nha, tại vì nếu mà các bạn buông ra thì nó sẽ bị bật xuống, là có nghĩa là không bật xi nhan đúng theo hiệu lệnh, đó là các bạn sẽ bị trừ mất 5 điểm đó mọi người. Nên là nhớ là giữ tay luôn cho đến khi mà về hết kết thúc nha mọi người. Còn về phần thi đường trường các bạn thì mỗi người sẽ chạy 2 km. Thì mọi người nhớ là khi lên xe thì các bạn nhớ là xi nhanh trái để cho xe đi ra. Và khi mà chạy được khoảng hơn 1 km chính thì các bạn nhớ là chuẩn bị là xi nhanh phải để cho xe đi vào bên trong lề nha mọi người. Cuối cùng thì mình muốn nói về chi phí, thì tổng cộng cho kỳ thi sát hạch lái xe B2 của mình là khoảng 16 triệu đồng nha mọi người. Thì giá này còn trên lệch, ví dụ như các bạn thuê xe thiết bị chạy tập nhiều thì các bạn sẽ phải trả nhiều, 1 tiếng như vậy là tầm 350 đến 450. Thì mình nói trước khi thi thì mình chỉ có thuê chạy 4 vòng thôi là khoảng 1 tiếng đồng hồ, cho nên có thể là chi phí của mình nó sẽ rẻ hơn một chút. Đối với những các bạn nữ giống như mình, các bạn lần đầu mà mình lái xe thì mình không có hiểu được là đánh lái trái, đánh lái phải hay là thẳng lái hoặc là 1/4 lái, thì thật sự nó rất là rối. Cho nên là nếu mà các bạn cảm thấy mà khó thì các bạn có thể tải cái phần mềm chơi game giống như mình thì nè, em mình tải về cho mình, thì mình sử dụng cái phần mềm này chơi thì mình sẽ hình dung được một tí xíu về chiếc xe. Mà mình cũng rất là may mắn là mình có em trai mình đã chỉ cho mình, hướng dẫn cho mình rất là kỹ. Thì mình mong đây là những cái kinh nghiệm mà mình đã trải qua trong cái kỳ thi sát hạch B2 của mình, thì mong là các bạn cũng sẽ thành công và đạt điểm cao nha. Chúc các bạn thành công và may mắn. Tạm biệt mọi người.